Kênh VTB xin chào các bạn. Tướng Nguyễn Thanh Hóa nói về thông tin bị bắt giam. Trao đổi với phóng viên báo Pháp luật thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Nguyễn Thanh Hóa, nguyên Cục trưởng Cục Cảnh sát Công nghệ cao cho là chưa biết gì về các quyết định khởi tố, lệnh bắt giam ông. Theo một nguồn tin của Tuổi Trẻ, ngày 11 tháng 3, Cơ quan điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam ông Nguyễn Thanh Hóa, Thiếu tướng, nguyên Cục trưởng Cục Cảnh sát Công nghệ cao, Bộ Công an để điều tra về hành vi đồng phạm tổ chức đánh bạc. Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn. Được biết, ông Hóa bị khởi tố vì liên quan đến đường dây đánh bạc xuyên quốc gia với quy mô hàng ngàn tỷ đồng. Vụ án này được Bộ Công an giao các lực lượng nghiệp vụ, chức năng của Bộ phối hợp với Công an Phú Thọ và giao Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ chỉ đạo điều tra. Trao đổi với phóng viên báo Pháp luật thành phố Hồ Chí Minh lúc 17 giờ ngày 11 tháng 3, Thiếu tướng Hóa nói, tôi đang nằm viện không biết thông tin gì về việc khởi tố bị can, bắt tạm giam tôi. Ông Hóa hỏi lại, anh nhận thông tin từ đâu? Công an Phú Thọ bảo thế à? Tôi chưa nhận được bất kỳ quyết định nào. Tôi vẫn đang điều trị bệnh. Thiếu tướng Hóa nói với phóng viên Pháp luật thành phố Hồ Chí Minh. Trao đổi với Đại tá Đỗ Văn Hoành, Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ, ông này cho biết, cơ quan này vẫn đang nghiên cứu hồ sơ vụ án. Trả lời câu hỏi có hay không việc khởi tố Thiếu tướng Nguyễn Thanh Hóa, Đại tá Hoành nói, chúng tôi vẫn đang làm, khi có thông tin cụ thể sẽ thông tin tới báo chí. Trong khi đó, Trung tướng Trần Văn Vệ, quyền Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát, Bộ Công an, khẳng định chưa nắm được thông tin. Việc này phía Công an Phú Thọ làm, tôi không biết, Trung tướng Vệ nói. Còn Thiếu tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng Bộ Công an, cho biết nếu có thông tin sẽ cung cấp trên cổng thông tin điện tử của Bộ. Trước đó, tại hội nghị trực tuyến toàn quốc của Ban chỉ đạo chương trình quốc gia phòng chống tội phạm, ngày 29 tháng 1, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho hay gần đây nổi lên tình hình sử dụng công nghệ cao để đánh bạc qua mạng Internet với quy mô xuyên quốc gia và có giá trị lên đến hàng nghìn tỷ đồng. Phó Thủ tướng cho biết vừa qua Công an Phú Thọ đã phá được vụ án đánh bạc có tổ chức, xuyên quốc gia, thu được trên 1.000 tỷ đồng. Số ngoại tệ đánh bạc chuyển ra nước ngoài theo thống kê ban đầu ước chừng 3,6 triệu USD. Tại buổi họp báo của Bộ Công an ngày 15 tháng 1, một số phóng viên đã đặt câu hỏi về thông tin đăng tải trên mạng xã hội, cho rằng một nguyên lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát và ông Nguyễn Thanh Hóa, nguyên Cục trưởng, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao, Bộ Công an, có liên quan đến việc bảo kê, đường dây đánh bạc hàng ngàn tỷ. Trung tướng Trần Đăng Yến cho biết vụ đánh bạc này hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án. Bộ Công an giao các lực lượng nghiệp vụ, chức năng của Bộ phối hợp với Công an Phú Thọ và giao Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ chỉ đạo điều tra. Theo Trung tướng Yến, những thông tin trên mạng xã hội, trong quá trình điều tra nếu tiếp tục phát hiện đều xử lý nghiêm. Ngày 11 tháng 3, Ban Bí thư họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, để nghe Đảng ủy Công an Trung ương và các cơ quan chức năng liên quan báo cáo kết quả điều tra vụ án, tổ chức đánh bạc, lừa đảo, rửa tiền. Ban Bí thư yêu cầu Đảng ủy, Công an Trung ương phối hợp với các cơ quan, chức năng chỉ đạo tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, làm rõ trách nhiệm của các đối tượng có liên quan, xử lý nghiêm minh theo quy định của Đảng và pháp luật nhà nước, với tinh thần kiên quyết, chặt chẽ, khách quan, chính xác, đúng người, đúng vi phạm, đúng pháp luật. Mời các bạn đăng ký kênh để nhận được những thông tin mới nhất và chính xác.